Justin Sun, Nayib Bukele và Michael Saylor tận dụng đà giảm giá của thị trường để trữ Bitcoin. Nhà giao dịch nổi tiếng Peter Brand gợi ý cách mua deep Bitcoin hiệu quả. Lượt tìm kiếm bán Ethereum tăng gấp 10 lần trong bối cảnh thị trường điều chỉnh. Hoa Kỳ có thể là điểm đến lý tưởng cho các thợ đào sau sự cố từ Kazakhstan là những tin tức nổi bật sẽ có trong bản tin chuyển động crypto 24 giờ tối nay. Nhà báo Trung Quốc Colin Gu tiết lộ rằng người sáng lập của Tron, Justin Sun, đã mua 100 Bitcoin tương đương 4,2 triệu đô la. Ngoài ra, Tổng thống của El Salvador Nayib Bukele và Giám đốc điều hành của MicroStrategy trong số những người chơi lớn khác có thể mua deep Bitcoin trong đợt giảm giá này. Gu nói thêm rằng, gần đây Justin Sun đã gửi thêm một khoản tiền 9 chữ số trong Ether vào Binance. 3 ngày trước, các thông báo đáng báo động của Fed và việc đóng cửa Internet ở Kazakhstan ảnh hưởng đến 12% hash rate của Bitcoin BTC. Vua tiền điện tử đã giảm xuống mức thấp nhất trong nhiều tháng ở mức 41.500 đô la. Chỉ số sợ hãi và tham lam tiền điện tử giảm mạnh xuống 10/100. Đây là mức thấp nhất kể từ đợt bán tháo vào giữa tháng 7. Lần cuối cùng nó xuống thấp như vậy là khi giá BTC giảm xuống dưới 30.000 đô la. Ngân hàng Trung ương Mỹ có thể làm rung chuyển thị trường và điều này đã được chứng kiến vào đầu tuần này khi Cục Dự trữ Liên bang công bố bản cập nhật cuộc họp chính sách vào tháng trước cho thấy Fed có kế hoạch tăng lãi suất và cắt giảm nới lỏng định lượng. Không lâu sau, New York Times đã công bố một báo cáo tiết lộ mới liên quan đến Phó Chủ tịch sắp mãn nhiệm của Cục Dự trữ Liên bang Richard Clarida. Những tiết lộ đã được sửa chữa cho thấy rằng Phó Chủ tịch Richard Clarida đã bán một quỹ chứng khoán, sau đó nhanh chóng mua lại nó trước khi có một thông báo lớn của Fed. Phóng viên nói thêm rằng Clarida, Phó Chủ tịch sắp ra đi của Cục Dự trữ Liên bang, ban đầu đã không được tiết lộ mức độ của một giao dịch tài chính mà ông đã thực hiện vào đầu năm 2020 khi Fed đang chuẩn bị xâm nhập và giải cứu thị trường trong bối cảnh đại dịch đang bùng phát. Đây không phải là lần đầu tiên các thành viên của Ngân hàng Trung ương Hoa Kỳ bị chỉ trích vì các giao dịch của họ. Tháng 9 năm ngoái, Wall Street Journal đã đăng một bài báo tiết lộ rằng Chủ tịch Fed Dallas Robert Kaplan đã thực hiện nhiều giao dịch cổ phiếu trị giá hàng triệu đô la vào năm 2020 theo một biểu mẫu tiết lộ tài chính do ngân hàng của ông cung cấp. Cuộc tranh cãi đã thúc đẩy Chủ tịch Cục Dự trữ Liên bang Jerome Powell chỉ đạo các nhân viên của mình bắt đầu một cuộc điều tra đạo đức về các hoạt động tài chính của các thành viên Fed. Nhà giao dịch kỳ cựu Peter Brand có một gợi ý giao dịch cho bất kỳ ai đang cân nhắc mua deep Bitcoin. Ông cho biết, một quy tắc giao dịch thiêng liêng mà tôi đã sử dụng là không bao giờ thêm vào một giao dịch thua lỗ. Ông giải thích trên một tweet rằng, mọi người đang nói điều tương tự về hợp đồng bạc tương lai vào năm 1980 sau khi nó đạt mức cao nhất là 50 đô la. Sau đó, nó đã giảm xuống mức thấp nhất là 3,65 đô la và không khởi động lại trong 24 năm, ông nhấn mạnh. Tuy nhiên, nhà giao dịch đã làm rõ rằng ông không dự đoán rằng Bitcoin sẽ đi theo con đường tương tự. Brand đã bình luận về sự vi phạm của Bitcoin đối với sự tiến lên của đường Parabol trong cuộc thảo luận Bitcoin Live vào hôm thứ Năm. Cuối cùng, ông kết luận rằng các dự đoán và phân tích phải luôn thay đổi theo các dòng sự kiện. Khi thị trường tiền điện tử tổng thể liên tục chứng kiến những cơn địa chấn, tổng giá trị bị khóa trong DeFi cũng không thoát khỏi kiếp nạn, giảm từ 255,84 tỷ đô la xuống 228,08 tỷ đô la, mất hơn 11% trong 4 ngày và 1,62% trong 24 giờ qua. Sự sụt giảm lớn nhất trong tuần về TVL của top 10 giao thức DeFi là Lido, mất 20,81%. Sàn giao dịch phi tập trung Uniswap đã mất 11,7% và Grab BTC giảm 9,39% do giá Bitcoin giảm. Ethereum vẫn nắm giữ TVL nhiều nhất trong DeFi, tính theo các blockchain có liên quan với 144,62 tỷ đô la, chiếm 63,4%. Theo sau là Terra, 15,49 tỷ đô la, Binance Smart Chain 15,28 tỷ đô la, Avalanche 10,65 tỷ đô la, Solana 9,76 tỷ đô la và Phantom 5,22 tỷ đô la. Thống kê 30 ngày cho các cầu nối chuỗi chéo cross-chain đến Ethereum cho thấy TVL đã giảm 10,4%. Cầu nối Polygon có TVL lớn nhất với 6,6 tỷ đô la, tiếp theo là Avalanche 5,4 tỷ đô la, Ronin 4,9 tỷ đô la và Arbitrum 2,8 tỷ đô la. Theo một báo cáo hôm thứ Sáu từ Financial Times, các thành viên của Quốc hội cũng như thành viên của Hạ viện ở Vương quốc Anh đã ra mắt một nhóm tiền điện tử và tài sản kỹ thuật số để đảm bảo các quy tắc cho ngành công nghiệp tiền điện tử ở quốc gia này. Nhóm nhằm mục đích bảo vệ các nhà đầu tư khỏi tội phạm tài chính, bao gồm cả lừa đảo mã thông báo hoặc dịch vụ từ các công ty được quản lý. Nghị sĩ Lisa Cameron, người chủ trì nhóm cho biết, chúng ta đang ở thời điểm quan trọng đối với lĩnh vực này vì các nhà hoạch định chính sách toàn cầu cũng đang xem xét cách tiếp cận của họ đối với tiền điện tử và cách thức
thức điều chỉnh nó. Nhóm thương mại tự điều chỉnh của quốc gia cho ngành công nghiệp tiền điện tử Crypto UK là đơn vị đứng sau hậu thuẫn cho việc thành lập nhóm vận động. Theo Lan Taylor, giám đốc điều hành Crypto UK, nhóm Crypto UK dự định chi hơn 67.000 đô la vào năm 2022 để hỗ trợ nhóm tiền điện tử và tài sản kỹ thuật số, tập trung vào giáo dục xung quanh tài sản tiền điện tử. Thị trường tiền điện tử đang trải qua một đợt biến động và Ethereum là một trong những đồng tiền bị ảnh hưởng nhiều nhất. Tuy nhiên, điều thú vị hơn nữa là sự quan tâm của mọi người đối với việc tìm kiếm thông tin về Ethereum trên các công cụ tìm kiếm ngày càng gia tăng. Theo thông tin được cung cấp bởi Payback Ltd, tìm kiếm trên Google cho từ khóa bán Ethereum đã tăng gần 10 lần trong 24 giờ qua. Sự gia tăng của các lượt tìm kiếm này xảy ra vào thời điểm ngành công nghiệp tiền điện tử đang lo ngại về các quy định mới ở Trung Quốc và Ấn Độ. Lập trường phản đối tiền điện tử gần đây của Tesla và Mozilla cũng góp phần vào làn sóng đang hiện diện trên toàn bộ thị trường. Ngoài ra, điều này xảy ra trong khi cộng đồng Ethereum dự đoán việc triển khai đề xuất EIP 1559 sắp tới cũng như kế hoạch nâng cấp lên Ethereum 2.0 dự kiến vào năm 2022. Sự gia tăng cho từ khóa bán Ethereum cho thấy rằng nhiều người đang tìm cách loại bỏ lượng nắm giữ ETH của họ, có thể là vì sợ giá giảm hơn nữa trong một thị trường đang biến động mạnh mẽ. Sự bất ổn gần đây ở Kazakhstan đã dẫn đến tình trạng mất Internet trên diện rộng. Điều này đã ảnh hưởng đến việc khai thác Bitcoin, đưa vấn đề này lên hàng đầu trong không gian tiền điện tử. Thông tin dựa trên địa chỉ IP của các nhà khai thác cơ sở khai thác kết nối với máy chủ của các nhóm khai thác tiết lộ rằng Kazakhstan là quốc gia chứng kiến sự chuyển đổi quan trọng nhất kể từ khi Trung Quốc đàn áp tiền điện tử vào tháng 6. Hash rate của đất nước này đã tăng lên 18,1% vào tháng 8 năm 2021, gấp hơn 12 lần so với trước đó chỉ 2 năm trước, do hậu quả của tình trạng bất ổn chính trị liên tục của đất nước dẫn đến tình trạng mất điện Internet ảnh hưởng đến giá Bitcoin dạo gần đây đã dấy lên một số cuộc tranh luận và đề xuất về mục tiêu tiếp theo của những thợ đào. Lựa chọn số 1 hiện tại chính là Hoa Kỳ. Những người khai thác Bitcoin sử dụng địa chỉ IP ở Hoa Kỳ hiện đã trở thành những người tiêu thụ năng lượng Bitcoin lớn nhất, tính cho hơn 1/3 tổng mức tiêu thụ ở mức 35,4%, gấp hơn 8 lần so với 2 năm trước đó. Một lượng chỉ trích đáng kể tiếp tục đổ vào, chỉ 6 tuần sau khi Tổng thống El Salvador Nayib Bukele công bố kế hoạch của chính phủ để xây dựng một thành phố Bitcoin hoàn chỉnh được cung cấp năng lượng địa nhiệt. Giáo sư kinh tế Hoa Kỳ nổi tiếng Steve Hanke hôm qua đã lên Twitter để chê bai hoàn toàn ý tưởng thành phố Bitcoin của Bukele. Nội dung tweet của ông như sau: thành phố Bitcoin được đề xuất của Nayib Bukele được chuẩn bị sẵn sàng như Florida có tuyết. Nguồn điện được quảng cáo cho thành phố là một ngọn núi lửa không hoạt động. Đây chỉ là một trò hề, thu hút sự chú ý hơn từ một tổng thống tự ái, người đầy khí chất nóng nảy. Sau đây là một số tin vắn đáng chú ý trong ngày. Người đồng sáng lập Reddit Alexis Ohanian cho rằng hiện tượng tiền điện tử chơi để kiếm tiền sẽ trở thành thói quen đối với các game thủ trong 5 năm tới. Ông nói, trong 5 năm nữa, bạn sẽ thực sự coi trọng thời gian của mình một cách hợp lý và thay vì vung tiền đô la để mua những chiếc búa ngu ngốc mà bạn không thực sự sở hữu, bạn sẽ chơi một trò chơi tương tự trên blockchain và thực sự kiếm được giá trị từ việc chơi game. Sàn giao dịch tiền điện tử LCX có trụ sở tại Liechtenstein đã xác nhận sự thỏa hiệp của một trong những ví nóng của mình sau khi tạm thời đình chỉ tất cả các khoản tiền gửi và rút tiền trên nền tảng. Vụ hack lần đầu tiên được xác định bởi Pexel, một công ty bảo mật blockchain dựa trên việc chuyển các mã thông báo RC20 đáng ngờ từ LCX sang một ví Ethereum ETH không xác định. Dựa trên cuộc điều tra của Pexel, LCX đã mất khoản tích lũy 6,8 triệu đô la sau khi hacker chuyển thành công 8 loại mã thông báo gồm Sandbox, Sand, Quant, QNT, Chainlink, Link, Enginecoin, ENG và MKR. Thượng Hải, thành phố lớn nhất về dân số của Trung Quốc, đã công bố ý định đưa Metaverse vào các dịch vụ công và các doanh nghiệp khác trong vòng 5 năm tới. Theo báo cáo của CNBC, kế hoạch phát triển 5 năm của Ủy ban Kinh tế và Công nghệ Thông tin thành phố Thượng Hải dự định khuyến khích việc sử dụng và nghiên cứu thêm công nghệ của Metaverse, bao gồm các ứng dụng của nó trong cảm biến và các tích hợp thời gian thực khác. Andreessen Horowitz, một công ty đầu tư mạo hiểm hàng đầu và là nhà đầu tư nổi tiếng trong không gian tiền điện tử, đã huy động được 9 tỷ đô la mới để tiếp tục tham gia vào ngành công nghiệp đang phát triển. Số tiền huy động được sẽ được phân bổ như sau: 1,5 tỷ đô la sẽ được chuyển cho quỹ bio, 5 tỷ đô la cho quỹ tăng trưởng và 2,5 tỷ đô la cho quỹ mạo hiểm.
Thị trường tiền số chiều nay vẫn chưa cho thấy dấu hiệu hồi phục khi vốn hóa toàn cầu vào lúc 17 giờ là 2,06 nghìn tỷ đô la, tiếp tục giảm 2,6% so với 24 giờ trước. Bitcoin rớt về mức 41.641 đô la, giảm gần 1%. Ethereum giao dịch tại 3.104 đô la, điều chỉnh 3,9%. Binance Coin 431 đô la. Cryptolic VN xin cảm ơn nhà tài trợ CRVN Capital và quý khán giả đã đồng hành cùng chương trình. Chúng tôi xin chào và hẹn gặp lại ở những video lần sau.